mình đấy. Đấy, ngoài rồi nhỉ. Quả nó luôn, nó mới đẹp. Ở đâu ấy? Ở kia kìa. Đồ nổ to thế, sáng thế. Phòng gió bắn cao. Chứ nó bắn cao nhé. Chắc đấy. Con này 46 quả đấy. Mắt bên kia đẹp. Kinh. Nhìn đẹp chưa? Ui giời. Đây này. Wow. Kia nó nhiều quá nhỉ? Kia nó nhiều. Chú ý rồi. Kinh. Đây này. Ba mươi sáu quả đấy. Đúng phao Trung Quốc ấy nhỉ? Đúng phao Trung Quốc ấy. Đúng phao Trung Quốc ấy. Ấy. Pháo năm nay đẹp hơn nhiều. Pháo năm nay đẹp nhỉ? Đúng pháo Trung Quốc mình xem đấy đẹp. Đấy. Ui đây này. Hay là cái kiểu những cái hoa gì quá nhỉ? Đúng rồi, pháo đẹp. Vài bắn mới nhiều này.
chứ bốn. Vẫn còn chưa được. Giờ có cao gì quá nhỉ? 10 mét. Hết rồi. Đó nó xong Nó phải đỏ trời cái đấy. ơi. Đấy, đỏ trời. Má sợ. Nó thích chơi đấy. Dạ, sao mà đấy là đứng cổng á. Có đây là đứng cổng. Mình nói mà. Mẹ ơi. Có đây là đứng cổng. Đó. Hết rồi. Hết rồi, hết rồi. Khói đó, khói. Khói đen trời rồi. Hết rồi. Đây này, Đây đây. rồi. Má bắt được luôn. Đấy. Đẹp luôn. Năm này pháo đẹp nhỉ? Kìa. Vô. Năm nay chính rõ năm nay pháo đẹp. Rồi cái ông kia là ông quốc phòng rồi, bay khói lắm. Làm như ông quốc phòng không? Mấy ông quốc phòng khói lắm. Đấy, dạ đấy. Xanh đỏ luôn. Rồi. Thế rồi. Ông phát cái quả sóc cối ông đi mẹ. Ông là không biết ông Phật ra đâu thì ông chạy 3-4 mét thôi mà. Bùng lên cái quả đầu vàng luôn. Má nhiều quả pháo đẹp thế nhỉ? Quá đẹp.